Xin kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức quốc tế mới nhất cập nhật những diễn biến nóng về tình hình chiến sự Nga-Ukraine. Thưa quý vị, theo tình báo Anh cho biết, Nga đang triển khai một chiến thuật tàn khốc mới trong cuộc chiến với Ukraine. Trong bản cập nhật mới nhất về cuộc xung đột, Bộ Quốc phòng Anh cho biết hàng nghìn máy bay không người lái UAV đang được sử dụng để tấn công các mục tiêu trên khắp Ukraine. Khoảng 2.300 UAV có tên gọi đầy đủ là tổ hợp không người lái trên không tấn công một chiều OWAUAS đã được Nga triển khai chỉ trong tháng 11, tăng so với tháng trước. Bộ Quốc phòng Anh cho biết số lượng OWAUAS tính theo tháng đã tăng đều đặn trong suốt năm 2024 và kể từ tháng 7 năm 2024 có mức tăng đáng kể nhiều hơn 200 chiếc so với tháng trước đó. Nhiều máy bay không người lái chỉ là mồi nhử, đánh lừa nỗ lực phòng thủ của Ukraine thông qua việc làm bão hòa hoặc gây nhầm lẫn hình ảnh radar và làm kiệt quệ các hệ thống phòng không của Kiev. Tuy nhiên, bản cập nhật cho biết máy bay không người lái mồi nhử vẫn mang theo tới 5 kg thuốc nổ nên không kém phần nguy hiểm khi tiếp cận mục tiêu. Cho đến nay, khoảng 850 UAV đã được phóng vào tháng 12, nhưng Nga có thể tung đến khoảng 1.500 chiếc mỗi tháng vào không phận Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Anh, chiến thuật này cũng cho phép Nga duy trì áp lực đối với Ukraine trong khi bổ sung kho tên lửa tầm xa của mình. Các báo cáo từ Ukraine hồi tháng 11 năm 2024 cho thấy Nga thường triển khai UAV tự sát Geran 2 kèm theo nhiều UAV mồi nhử để làm tiêu hao đạn phòng không của Ukraine và mở đường cho đòn tập kích tên lửa. Các mồi nhử thường chế tạo từ vật liệu nhẹ như gỗ ép và xốp nhằm đơn giản hóa sản xuất và giảm giá thành. Mỗi chiếc được gắn thêm các quả bóng bọc kim loại để tăng diện tích phản xạ radar, tạo ra đặc điểm nhận dạng không khác gì UAV tự sát Geran 2 trên màn hình radar của binh sĩ Ukraine. Phương án chế tạo song song hai dòng UAV không chỉ vắt kiệt lưới phòng không Ukraine mà còn giúp Nga tiết kiệm chi phí và tăng tối đa sản lượng. Tuy nhiên, theo đài DVK của Đức, chất lượng sản xuất UAV tự sát tầm xa Geran do Nga sản xuất cũng đang giảm sút. Đài DVK dẫn lời giới chuyên gia Ukraine cho rằng nguyên nhân là do Nga thiếu hụt nguồn cung linh kiện cũng như thay đổi thiết kế để giảm chi phí. Mặc dù vậy, việc Nga có thể sản xuất số lượng lớn UAV Geran 2 trong một thời gian ngắn vẫn đặt ra mối đe dọa rất lớn với Ukraine. Trang quân sự Ukraine Defensive Express qua phân tích số series trên mảnh xác UAV Nga bị bắn hạ ở Kharkov hôm 21 tháng 12 phỏng đoán rằng Nga có thể sản xuất khoảng 10.000 UAV tự sát Geran 2 trong năm 2024. Các vụ tấn công UAV theo kiểu bầy đàn diễn ra mỗi ngày vẫn khiến phòng không Ukraine quá tải và gây ra thiệt hại nghiêm trọng cho Ukraine. Trong một diễn biến liên quan, quan chức Ukraine cho biết Nga dùng công nghệ AI trên UAV tự sát tầm xa Geran 2 khiến chúng khó bị gây nhiễu hơn và tăng tỷ lệ trúng đích. Đại sứ Ukraine tại Liên minh châu Âu Vsevolod Chentov cho biết hôm 27 tháng 12 rằng các đợt tập kích ngày càng trở nên tinh vi hơn. Nga thậm chí đã sử dụng công nghệ AI trên máy bay không người lái UAV dòng Shahed, khiến nỗ lực gây nhiễu chúng ngày càng khó khăn. UAV tự sát tầm xa kiểu Shahed với phiên bản nội địa được Moscow gọi là Geran 2 là một trong những vũ khí chủ lực trong các đòn không kích của Nga nhằm vào Ukraine kể từ khi được triển khai cuối năm 2022. Theo ông Chentov, UAV Geran của Nga bắt đầu có khả năng tự động nhận dạng mục tiêu, cho phép chúng phát hiện vật thể có hình dạng giống cơ sở năng lượng Ukraine và lao xuống mà không cần kết nối với người điều khiển. Một số nguồn tin giấu tên trong quân đội Ukraine trước đó cũng cho biết Nga đang liên tục cải tiến UAV tự sát Geran 2 nhằm cải thiện hiệu quả tấn công mục tiêu. Một trong những giải pháp được ứng dụng là tạo ra bầy UAV có khả năng liên lạc và phối hợp với nhau trong các đòn tập kích hiệp đồng nhằm làm áp đảo hệ thống phòng không đối phương. Nga đã mở rộng nhà máy chế tạo UAV tại đặc khu kinh tế Alabuga ở Cộng hòa Tatarstan. Diện tích cơ sở này tăng thêm khoảng 55%. Cơ sở này còn chế tạo hàng nghìn UAV mồi nhử để thu hút hỏa lực phòng không Ukraine, tạo điều kiện cho UAV tự sát và tên lửa tiếp cận mục tiêu. UAV Geran có chi phí tương đối rẻ, mỗi chiếc được xuất xưởng với giá vài chục nghìn đô la Mỹ, trong khi tên lửa phòng không do phương Tây viện trợ cho Ukraine có giá từ hàng trăm nghìn đến vài triệu đô la Mỹ mỗi quả. Điều này khiến Ukraine không thể dùng tên lửa đắt tiền mà phải triển khai các khẩu đội phòng không di động với súng máy, pháo tự động và tên lửa phòng không vác vai để đối phó. Ukraine đang tìm cách phát triển thiết bị bay không người lái góc nhìn thứ nhất drone FPV giá rẻ
với giá dưới 1.000 đô la Mỹ mỗi chiếc để đánh chặn UAV dòng Garand. Tuy nhiên, loại drone này có kích thước nhỏ và khối lượng nhẹ nên thường chịu ảnh hưởng bởi luồng khí nhiễu động từ UAV Garand đang bay, khiến quá trình điều khiển chúng khó hơn. Nga còn chế tạo biến thể Garand mang đầu đạn nhiệt áp và đã triển khai tại Ukraine. Nhiệt độ cao 2.500 đến 3.000 độ C cùng áp suất đột ngột thay đổi từ vụ nổ của loại đầu đạn này có thể phá hủy nhiều khí tài cơ giới, đồng thời gây sát thương với những binh sĩ trú ẩn trong không gian hẹp. Thưa quý vị, ngày 27 tháng 12, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov, người phụ trách mảng kiểm soát vũ khí của Moscow, cảnh báo rằng chính quyền sắp tới của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump có thể khôi phục các vụ thử hạt nhân. Chia sẻ với tờ Kommersant, ông Ryabkov cho biết Moscow sẽ duy trì các phương án riêng của mình trong bối cảnh mà ông mô tả là lập trường cực kỳ thù địch từ phía Washington. Ông Ryabkov nhấn mạnh rằng chính quyền ông Trump trong nhiệm kỳ đầu đã thể hiện quan điểm quá khích đối với hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện. Ông nói thêm, tình hình quốc tế hiện nay vô cùng phức tạp và chính sách của Mỹ trên nhiều phương diện thể hiện thái độ hết sức thù địch với chúng tôi. Vì vậy, chúng tôi không loại trừ bất kỳ khả năng nào trong việc lựa chọn các hành động nhằm bảo đảm an ninh, cũng như gửi đi những tín hiệu chính trị cần thiết. Phía ông Trump chưa lên tiếng về phát ngôn của ông Ryabkov liên quan khả năng Nga tái thử hạt nhân. Trong nhiệm kỳ 2017 đến năm 2021, chính quyền ông Trump từng thảo luận về khả năng tiến hành vụ thử hạt nhân đầu tiên của Mỹ kể từ năm 1992. Đầu năm 2023, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chính thức rút lại việc Nga phê chuẩn hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện mà Moscow nói để đảm bảo sự cân bằng giữa Nga và Mỹ trong lĩnh vực hạt nhân do Washington chưa phê chuẩn hiệp ước này. Nếu hai cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới tái khởi động các vụ thử hạt nhân, điều này có thể đánh dấu sự khởi đầu của một thời kỳ đầy bất ổn sau gần 80 năm kể từ lần thử nghiệm quả bom hạt nhân đầu tiên của Mỹ tại thành phố Alamogordo, bang New Mexico vào tháng 7 năm 1945. Ở một diễn biến khác, trong bài viết đăng trên trang mạng xã hội hôm 27 tháng 12, Thủ tướng Slovakia Robert Fico khẳng định nước này sẵn sàng tổ chức các cuộc đàm phán hòa bình cho Ukraine. Sau đó, trong bài phát biểu qua video gửi tới người dân, Thủ tướng Fico nhấn mạnh rằng trong các chuyến công du nước ngoài và các bài phát biểu tại các hội nghị thượng đỉnh quốc tế, ông đã nói về việc chấm dứt xung đột ở Ukraine. Theo nhà lãnh đạo Slovakia, ông sẽ tiếp tục thảo luận về vấn đề này trong chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ vào tháng 1 năm 2025 và cuộc gặp với giáo hoàng tại Vatican sau đó một tháng. Thủ tướng Fico cho hay, bên cạnh nỗ lực nối lại các cuộc đàm phán hòa bình và thúc đẩy một lệnh ngừng bắn tại Ukraine, tôi cũng đề nghị Slovakia là một quốc gia phù hợp để tổ chức các cuộc đàm phán ở bất kỳ cấp độ nào. Ý tưởng chọn Slovakia làm nơi tổ chức các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine đã được đưa ra trong cuộc gặp của Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Slovakia Robert Fico vào đầu tuần này. Tuyên bố trên được nhà lãnh đạo Slovakia đưa ra sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin nói rằng Slovakia là địa điểm thích hợp cho các cuộc đàm phán tiềm năng trong tương lai về giải quyết xung đột Ukraine. Phát biểu tại cuộc họp báo sau hội nghị tại Saint Petersburg vào ngày 26 tháng 12, người đứng đầu Điện Kremlin xác nhận Slovakia sẵn sàng tổ chức các cuộc đàm phán hòa bình để giải quyết xung đột Ukraine. Slovakia luôn ủng hộ một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột Ukraine, khác với các quốc gia Liên minh châu Âu EU khác khi phản đối việc cung cấp vũ khí cho Kiev. Theo Tổng thống Putin, lập trường này của Slovakia cho thấy họ là một bên trung lập tiềm năng. Những suy đoán về khả năng đàm phán hòa bình Nga-Ukraine tăng lên sau chiến thắng của ông Donald Trump. Trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 vừa qua, ứng viên Tổng thống Đảng Cộng Hòa đã nhiều lần tuyên bố sẽ nhanh chóng chấm dứt xung đột tại Ukraine. Moscow nhiều lần tuyên bố sẵn sàng đàm phán miễn là tính đến tình hình thực địa về lãnh thổ. Về phần mình, Kiev đã bác bỏ bất kỳ ý tưởng nào về một giải pháp hòa bình, đòi hỏi phải công nhận rằng các khu vực Donetsk, Lugansk, Zaporizhia, Kherson và Crimea là một phần của Nga. Ukraine vẫn theo đuổi kế hoạch gia nhập NATO, điều mà Nga đã lên án là không thể chấp nhận được. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình chiến sự Nga-Ukraine sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình bản tin và tin tức thời sự hàng ngày. Chân thành cảm ơn sự theo dõi và đồng hành của quý vị. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.